kết vừa rồi thì Hoài Lâm rất là muốn giả nhiều, rất là nhiều người mà Hoài Lâm thích, và Bằng Kiều là một trong những người mà Hoài Lâm rất là mến mộ về giọng hát cũng như là phong cách biểu diễn. Và Lâm muốn gửi đến độc giả của zin.vn một ca khúc của Bằng Kiều. Em đã biết bao ngày bên em, là anh đã có bấy nhiêu ngày yêu em. Nhưng em vẫn ngây thơ không biết tình anh. Thầm yêu em nên tim đau rã rời. Anh đã thấy bao người bên em, tim anh đã nhức nhối thinh lặng bên em. Nhìn em yêu tuy ngày đây nhưng rất xa xôi, vì tim em đã chót trao ai rồi. Tình yêu sâu kín cho em đã bao ngày thầm lặng. Nhìn em không nói nên câu nói chỉ đầy, lòng xót xa đi bên đời em. Và thấy em chịu nhiều đắng cay, mà tim anh đây vì yêu em nên đau giá rời. Vì em đã cho yêu ai em mãi vô tình không nhận ra. Tình yêu anh đã trao em bấy lâu nay, một trái tim bên lề rất đau, vì biết em chẳng hề biết đâu. Tình yêu anh đã trao em rồi.